Muốn ăn trứng xào cà chua, hãy mau làm nhanh lên. Món trứng xào cà chua. Chào mừng bạn đến với nhà hàng của Gấu Trúc. Các món ăn sẽ được bê ra ngay bây giờ. Cà chua, mì chính, muối, hành. Món ăn đã được hoàn thành. Hãy tắt bếp đi nào. Món ăn của bạn đây. Miến thịt bò, nếu lắc điện thoại thì chiếc chảo cũng sẽ được lắc theo. Mì chính, muối. Món ăn đã được hoàn thành. Hãy tắt bếp đi nào. Nước, phở, mì chính, rượu chuyên, trứng rán, cà rốt,